bật lên này, mũi tên bật lên là tắt này, bật xuống là dùng này anh em ha. Cái này nãy giờ có test máy rồi anh em, giờ coi nổ thôi ha. Đó, thấy không? Nhanh nhất là tỷ lệ 1/30 nha anh em. 1/30. Rồi nha anh em. Rồi nha anh em. Tỷ lệ nhất là 1/30 nha anh em. Chơi nhất American này 155.000 nha anh em. Chơi nhất American. Rồi ok nha anh em. Tắt này nè. Anh về nhớ bật